8 cách nữ tính để khiến một người đàn ông theo đuổi bạn. Bạn đã từng rơi vào một mối quan hệ mà ở đó, bạn là người luôn chủ động nhắn tin trước, luôn cố gắng để giữ kết nối, luôn nén lòng chịu đựng chỉ vì sợ mất anh ấy. Nhưng cuối cùng vẫn bị tổn thương. Bạn có từng tự hỏi, vì sao có những người phụ nữ không quá đẹp, không giỏi giang hơn bạn, thậm chí không làm gì đặc biệt, nhưng lại khiến đàn ông say mê theo đuổi, trân trọng và muốn gắn bó cả đời? Sự thật là, đàn ông không bị hấp dẫn bởi một người phụ nữ luôn sẵn sàng, mà bị cuốn hút bởi một người phụ nữ sống có khí chất, có chiều sâu, có phẩm hạnh và biết giữ giá trị của chính mình. Bạn không cần học cách giữ chân đàn ông bằng sự cố gắng mệt mỏi. Bạn chỉ cần học cách trở về làm một người nữ đúng nghĩa, biết sống tĩnh lặng, dịu dàng, có đức tin và đủ bản lĩnh mềm để khiến đàn ông tự động muốn giữ lấy. Video này không dạy bạn cách thả thính hay chơi trò tâm lý với đàn ông, mà sẽ chỉ cho bạn 8 cách sống đầy nữ tính, sâu sắc, mang nội lực mềm, để không cần tranh giành mà đàn ông vẫn tự nguyện bước đến và trân trọng bạn bằng cả trái tim. Và nếu bạn đang trên hành trình gìn giữ mái ấm hoặc mong muốn có một mối quan hệ lành mạnh, an yên và dài lâu, thì video này là dành cho bạn. Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn muốn tôi cải thiện nội dung hơn, hãy bình luận để tôi biết nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. 1. Sự nữ tính đích thực bắt đầu từ nội tâm biết lắng lại. Bạn có thể tô son thật đẹp, mặc váy thật xinh, nhưng nếu tâm hồn luôn ồn ào và bất an, thì đàn ông sẽ chỉ nhìn, chứ không dừng lại. Tôi tin rằng sự nữ tính không đến từ lớp phấn son, mà đến từ cái cách một người phụ nữ đối diện với thế giới, bằng sự điềm tĩnh, bao dung và thấu cảm. Trong đời sống vợ chồng hay tình yêu đôi lứa, điều khiến người đàn ông không thể rời đi chính là cảm giác bình yên khi ở cạnh một người phụ nữ biết lắng lại, không hơn thua, không phán xét, không áp đặt. Ngày nay, phụ nữ bị xã hội thúc ép phải mạnh mẽ, phải giống đàn ông, phải không thua ai. Nhưng chính điều đó khiến họ đánh mất sức mạnh mềm mại, vốn là thiên tính của mình. Một người đàn ông trưởng thành không cần bạn phải tranh luận giỏi hay gan lì trong cãi vã. Họ cần một người biết nhẹ nhàng lắng nghe, biết im lặng đúng lúc và dùng trái tim để thấu hiểu hơn là lời nói để thắng cuộc. Sự nữ tính nằm trong ánh mắt dịu dàng, giọng nói vừa phải, cách bạn đối xử với người lớn tuổi, hay ngay cả lúc bạn nhẫn nại dọn dẹp căn bếp nhỏ mỗi tối mà không oán trách. Tất cả những điều ấy tưởng chừng đơn giản, nhưng lại là thứ nuôi dưỡng một mái ấm và khiến người đàn ông cảm thấy mình cần có mặt ở đó. Phụ nữ càng điềm đạm, càng biết tiết chế cảm xúc, thì càng giữ được sự bí ẩn và sức hút. Trong tình yêu, đôi khi nét nữ tính lặng thầm ấy lại là nơi để người đàn ông tìm về sau những va đập ngoài đời. Vậy nên bạn ạ, đừng học cách nói to, hãy học cách lắng lại. Vì khi bạn im lặng đúng lúc, thế giới bên trong bạn sẽ lên tiếng, và đó mới là điều khiến người đàn ông thực sự nghiêng mình kính trọng. 2. Biết giữ khoảng cách để giữ giá trị. Người phụ nữ càng dễ tiếp cận, càng dễ bị lãng quên. Còn người phụ nữ biết giữ khoảng cách đúng mực lại khiến đàn ông càng muốn tiến gần hơn. Tôi từng nghe một người đàn ông nói rằng, điều khiến tôi mê mẩn một người phụ nữ không phải là cô ấy cho tôi tất cả, mà là khi cô ấy biết nói không đúng lúc. Đó không phải sự lạnh lùng, mà là giới hạn của lòng tự trọng. Đàn ông sinh ra để chinh phục. Nếu bạn luôn sẵn sàng, luôn ở đó, luôn chiều theo mọi ý muốn, thì họ còn điều gì để khám phá nữa đâu. Biết giữ khoảng cách không có nghĩa là thờ ơ hay kiêu ngạo, mà là khi bạn giữ được nhịp sống riêng, không quá lệ thuộc vào tin nhắn, lời gọi hay sự có mặt của ai đó. Là khi bạn cho họ thấy bạn có một cuộc sống đầy đủ, có lý tưởng riêng, có những điều bạn đang theo đuổi, dù có họ hay không. Khi phụ nữ đánh mất ranh giới, họ không chỉ mất đi sự hấp dẫn trong mắt đàn ông, mà còn mất cả sự tôn trọng của chính mình. Và một mối quan hệ nếu không có sự tôn trọng, thì dù có yêu đến mấy, cũng sớm muộn rạn nứt. Bạn hãy nhớ, người phụ nữ có giá trị không bao giờ tự biến mình thành một điều hiển nhiên. Họ khiến đàn ông phải chờ, phải tìm hiểu, phải nỗ lực, nhưng lại cho đi một cách ấm áp, tinh tế và chân thành. Vì vậy bạn ạ,
Hãy học cách giữ một chút khoảng cách. Đó không phải là cách để làm giá, mà là để giữ lại phẩm giá. Để tình yêu đến với bạn bằng sự lựa chọn chân thành, chứ không phải chỉ vì bạn là người duy nhất luôn sẵn lòng. 3. Nét dịu dàng là sức mạnh mềm khiến đàn ông muốn che chở cả đời. Một người phụ nữ có thể không giỏi biện luận, không sắc sảo trong lời nói, nhưng chỉ cần dịu dàng đúng lúc, cô ấy đã khiến trái tim đàn ông lặng đi một nhịp. Có lẽ bạn từng nghe, đàn ông yêu bằng mắt, nhưng lại gắn bó cả đời với người khiến họ cảm thấy được là chính mình. Và cảm giác ấy, sự được làm đàn ông đúng nghĩa, thường đến từ bên cạnh một người phụ nữ dịu dàng, mềm mỏng và biết truyền đi năng lượng an yên. Dịu dàng không có nghĩa là yếu đuối. Ngược lại, đó là sự chủ động kiểm soát cảm xúc, là lựa chọn dùng sự nhẹ nhàng để dẫn dắt thay vì áp đặt. Người phụ nữ biết dịu dàng là người không phản ứng bằng cơn giận, không trả lời bằng lời sắc nhọn, mà bằng ánh mắt cảm thông, bằng cái nắm tay ấm áp, hoặc chỉ là một sự lặng im đầy hiểu biết. Trong đời sống hôn nhân, người vợ dịu dàng không làm đàn ông cảm thấy bị điều khiển hay mệt mỏi. Mà ngược lại, họ thấy được là chính mình, được yêu đúng cách, không phải vì sự hy sinh khổ sở, mà vì người vợ ấy biết khơi dậy bản năng yêu thương và bảo vệ nơi người đàn ông. Tôi từng chứng kiến một người đàn ông có vị trí xã hội cao, từng trải, nhưng lại mềm lòng chỉ vì người vợ mỗi tối chờ cơm, mỉm cười dọn bát và rót nước ấm. Không cần nói gì, chỉ một hành động nhỏ, nhưng khiến anh ấy thấy mình có một mái nhà, không phải nơi để ở, mà là nơi muốn trở về. Và bạn cũng thế. Khi bạn dịu dàng từ trong ánh nhìn, lời nói, đến từng cử chỉ chăm sóc, bạn không cần cố gắng làm vừa lòng ai cả. Bạn chỉ cần là chính bạn, và người đàn ông xứng đáng sẽ tự bước đến để được chăm sóc lại bạn bằng tất cả bản lĩnh của anh ấy. 4. Phụ nữ có đức tin và nguyên tắc sống khiến đàn ông kính trọng thật lòng. Có rất nhiều người phụ nữ được đàn ông yêu thích, nhưng rất ít người khiến đàn ông muốn trân trọng cả đời. Và sự khác biệt nằm ở đức tin và phẩm hạnh. Một người phụ nữ sống có đạo lý, có đức tin vào điều thiện, dù không ồn ào thể hiện, vẫn luôn toát ra một khí chất khiến người đối diện nể phục. Không phải vì họ hoàn hảo, mà vì họ kiên định với điều đúng đắn, không dễ lung lay trước cám dỗ, không sống tùy hứng, không yêu chỉ vì cảm xúc chớp nhoáng. Trong thời đại ngày nay, khi mọi thứ đều nhanh, từ quen nhau, yêu nhau đến rời bỏ nhau, thì một người phụ nữ giữ được sự trầm ổn, có lòng hướng thiện và sống tử tế từng ngày, chính là một tấm gương sáng. Họ không cần nói nhiều về giá trị bản thân, vì cách họ sống đã là sự chứng minh rõ ràng nhất. Khi bạn có một hệ giá trị rõ ràng, biết điều gì nên, điều gì không nên, thì bạn cũng sẽ không rơi vào mối quan hệ nửa vời, mập mờ hay thiếu lành mạnh. Chính sự vững chãi từ bên trong ấy khiến người đàn ông cảm thấy mình cần sống tốt hơn, cần có trách nhiệm hơn và muốn được bạn tin tưởng. Tôi từng gặp một người phụ nữ trong suốt 10 năm hôn nhân, không bao giờ to tiếng trước mặt con, không bao giờ nói xấu chồng dù có lúc mệt mỏi. Cô ấy tin vào luật nhân quả, sống thiện lành từng việc nhỏ. Và bạn biết không, người chồng ấy, dù ngoài kia bao vây cám dỗ, vẫn luôn tự hào nói rằng tôi chưa từng dám phản bội vì cô ấy quá tử tế để tôi làm điều sai. Nếu bạn có đức tin, sống đúng đạo lý, giữ lòng mình sạch và vững, bạn không cần lo ai phản bội, ai rời bỏ. Vì người xứng đáng sẽ nhận ra bạn là người phụ nữ mà họ không chỉ yêu, mà còn nguyện gắn bó trọn đời. 5. Biết tôn trọng bản thân trước khi đòi hỏi tình yêu từ người khác. Khi bạn coi mình là một người có giá trị, thế giới cũng sẽ bắt đầu học cách đối xử với bạn như vậy. Tôi từng nghe một câu nói rất hay: đừng mong ai yêu thương bạn đúng mực khi chính bạn còn không biết giữ gìn giá trị của chính mình. Phụ nữ thường mắc sai lầm ở chỗ họ cho đi quá nhiều, hy sinh quá mức và gọi đó là tình yêu. Nhưng tình yêu không phải là sự đánh mất mình để được chấp nhận, mà là biết cách giữ gìn phẩm hạnh và lòng tự trọng trong từng hành vi, lời nói và lựa chọn. Tôn trọng bản thân bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Đó là khi bạn không vội vàng trả lời tin nhắn lúc nửa đêm, không đồng ý gặp gỡ chỉ vì người kia rảnh, không nhận lời yêu thương chỉ vì sợ cô đơn. Đó là khi bạn ăn mặc chỉn chu không để gây ấn tượng, mà vì bạn trân trọng cơ thể mình. Là khi bạn từ chối một lời mời không phù hợp, vì bạn có nguyên tắc sống rõ ràng, chứ không vì sợ mất lòng. Người phụ nữ biết tôn trọng bản thân không cần phải chảnh hay kêu, họ chỉ cần bình thản, điềm đạm và vững lòng. Và điều kỳ lạ là
Chính khi bạn không cố làm người khác hài lòng, thì họ lại càng muốn được bước vào thế giới của bạn. Bởi vì ở đó, họ cảm nhận được sự chắc chắn, tử tế và trong lành, điều mà không phải ở đâu cũng có. Một người đàn ông nghiêm túc sẽ không bao giờ gắn bó với một người quá dễ dãi. Họ sẽ tìm đến người phụ nữ có tiêu chuẩn sống, biết rõ điều gì xứng đáng và điều gì không. Họ sẽ yêu chính cách bạn không dễ bị chinh phục, nhưng một khi đã mở lòng thì yêu bằng tất cả chân thành. Nếu bạn mong muốn một mối quan hệ được tôn trọng, thì hãy bắt đầu bằng cách sống sao cho chính bạn cũng cảm thấy tự hào về mình. Vì một khi bạn yêu mình đúng cách, bạn sẽ dạy người khác cách yêu bạn bằng sự tử tế. 6. Có cuộc sống riêng đầy đủ và phong phú. Khi bạn sống quá lệ thuộc vào tình yêu sẽ sớm rời bỏ bạn. Nhưng khi bạn sống trọn vẹn với chính mình, tình yêu sẽ tự tìm đến. Rất nhiều phụ nữ, sau khi bắt đầu một mối quan hệ, thường dần thu hẹp cuộc sống của mình lại. Bớt gặp bạn bè, bỏ dở sở thích, rút khỏi những mối quan hệ xã hội và dành trọn thời gian chỉ cho người ấy. Điều đó thoạt nhìn có vẻ là tình yêu chân thành, nhưng thực ra lại là một hình thức đánh mất chính mình và khiến người đàn ông cảm thấy ngột ngạt, áp lực hoặc chán chường. Một người phụ nữ có cuộc sống riêng phong phú luôn mang đến cảm giác tò mò, hấp dẫn và tôn trọng. Bởi họ cho người khác thấy rằng, tôi yêu bạn, nhưng bạn không phải là tất cả thế giới của tôi. Họ có đam mê riêng, công việc riêng, những buổi cà phê cùng bạn bè, những cuốn sách khiến họ say mê đến quên cả điện thoại. Họ biết tận hưởng niềm vui một mình mà không cần phải bám víu vào ai. Chính sự độc lập ấy lại là điều khiến người đàn ông trân trọng hơn từng khoảnh khắc ở bên. Anh ấy sẽ thấy mình được mời bước vào một thế giới đã đầy đủ, chứ không phải được trao nhiệm vụ lấp đầy cuộc sống của một ai đó. Và khi anh ấy không bị ràng buộc bằng áp lực phải làm bạn vui, làm bạn đủ đầy, thì anh ấy lại càng muốn tự nguyện làm điều ấy nhiều hơn. Phụ nữ thông minh không gắn giá trị của mình vào việc có hay không một người đàn ông. Họ xây dựng cuộc sống vững vàng trước để nếu có tình yêu, đó là một món quà thêm vào, chứ không phải là chiếc phao cứu sinh. Và chính sự đầy đặn từ bên trong ấy khiến họ hấp dẫn một cách tự nhiên, không cần cố gắng. Nếu bạn muốn ai đó yêu thương bạn thật lòng, trước hết hãy sống một đời thật đáng yêu, thật đáng quý. Vì người thực sự có giá trị không phải là người có người yêu, mà là người có cuộc sống đáng để yêu. 7. Thiết lập ranh giới rõ ràng. Để yêu thương không trở thành đánh đổi. Khi phụ nữ không biết nói không, tình yêu sẽ dần trở thành một cuộc thương lượng đầy tổn thương. Tôi đã chứng kiến không ít phụ nữ rơi vào những mối quan hệ mập mờ, nơi họ không biết điều gì là đủ, điều gì là quá giới hạn. Ban đầu là sự cảm thông, sau là nhượng bộ, rồi cuối cùng là đánh mất cả bản thân chỉ vì sợ mất người kia. Nhưng bạn ạ, một tình yêu đúng nghĩa không bao giờ đòi hỏi bạn phải hy sinh đạo đức, giá trị hay phẩm hạnh để đổi lấy sự tồn tại của nó. Thiết lập ranh giới không phải để đẩy người khác ra xa, mà để bảo vệ vùng an toàn cho chính mình. Là khi bạn dám nói, tôi không sẵn lòng với điều này, khi ai đó yêu cầu vượt quá khuôn khổ đạo đức hoặc khiến bạn tổn thương. Là khi bạn biết rõ mình muốn gì trong tình yêu, trong hôn nhân, và dám từ chối nếu điều đó đi ngược lại những gì bạn trân quý. Người phụ nữ có ranh giới là người khiến đàn ông cảm thấy nghiêm túc ngay từ đầu. Họ biết đây không phải là kiểu phụ nữ dễ dãi, cũng không phải là kiểu dễ bị thuyết phục bằng vài lời mật ngọt. Chính vì vậy, nếu người đàn ông thật lòng, họ sẽ tìm cách bước vào thế giới của bạn bằng sự trân trọng, không bằng thủ thuật hay tính toán. Ranh giới còn là cách bạn yêu chính mình. Khi bạn có thể kiên quyết giữ lấy sự trong sáng, biết tránh xa cám dỗ, không để tình cảm lấn át lý trí, bạn đang gửi đến người kia một thông điệp mạnh mẽ. Tôi xứng đáng được yêu một cách tử tế. Và chỉ những người đủ tử tế mới dám đến gần. Phụ nữ càng giữ gìn được nguyên tắc sống, càng không dễ bị tổn thương. Bởi họ không chờ tình yêu đến để cứu rỗi, mà để đồng hành. Và trong sự đồng hành ấy, người ta đi bên nhau không phải vì bắt buộc, mà vì cùng nhau tôn trọng những giới hạn thiêng liêng. 8. Giữ lại một phần bí ẩn, để tình yêu còn không gian thở và lớn lên. Một người phụ nữ đáng nhớ không phải là người kể hết mọi điều về mình, mà là người để lại điều gì đó khiến người đàn ông muốn tìm hiểu thêm mỗi ngày. Tình yêu nếu được phơi bày quá sớm, quá nhiều, quá vội sẽ mất đi sự hấp dẫn vốn có. Đàn ông là những kẻ sinh ra với bản năng khám phá,
Nếu mọi cánh cửa đã mở sẵn, nếu mọi bí mật đều được kể hết trong vài lần gặp gỡ, thì trái tim họ sẽ không còn điều gì để đón đợi. Ngược lại, người phụ nữ giữ lại một phần riêng tư, một không gian riêng, một nỗi trầm lặng nhẹ nhàng, lại chính là người khiến đàn ông muốn quay lại nhiều lần để nhìn sâu hơn, hiểu rõ hơn và kết nối sâu sắc hơn. Sự bí ẩn không có nghĩa là giấu giếm hay giả vờ. Đó là khi bạn biết chọn lọc điều gì nên chia sẻ lúc này và điều gì nên giữ lại cho những lúc thân tình hơn. Là khi bạn không kể hết mọi điều trong đời sống cá nhân quá sớm, mà để đối phương từ từ đồng hành và khám phá theo thời gian. Là khi bạn không luôn sẵn sàng, không lúc nào cũng trực chờ, mà vẫn giữ cho mình một lịch trình sống riêng, những điều bạn yêu thích và đam mê, kể cả khi người ấy không hiện diện. Phụ nữ biết giữ một phần riêng cho mình không chỉ khiến đàn ông tò mò, mà còn được tôn trọng. Vì họ không để tình cảm cuốn đi hết cuộc sống, họ để tình yêu bước vào một cách nhẹ nhàng, không ép buộc, không vồ vập. Và chính sự từ tốn ấy mới là nền tảng cho một mối quan hệ lâu dài, an yên. Nếu bạn muốn được người ấy yêu bằng sự sâu sắc, hãy để trong bạn có điều gì đó chưa thể chạm tới ngay. Một phần để anh ấy khám phá, một phần để anh ấy tôn trọng, và một phần để chính bạn giữ gìn bản thân mình. Như một đóa hoa không nở vội, nhưng khi đã bung cánh thì khiến cả khu vườn phải lặng người chiêm ngưỡng. Bạn thân mến, để một người đàn ông theo đuổi bạn không cần đến chiêu trò hay mánh lới tình cảm. Thứ khiến người ấy muốn giữ bạn suốt đời không nằm ở vẻ bề ngoài, cũng không phải ở những điều bạn cố làm ra để gây ấn tượng, mà chính là ở bản thể thật của bạn, khi bạn sống đúng với khí chất nữ tính, sống có đạo lý, có lòng từ bi và có đức tin vững chắc vào điều thiện. Tình yêu bền vững luôn bắt nguồn từ sự trân trọng, và người phụ nữ được trân trọng nhất chính là người không bao giờ đánh mất mình để níu giữ người khác. Khi bạn biết lùi một bước để giữ phẩm giá, biết im lặng để gìn giữ sự yên bình, biết chăm sóc bản thân để sống trọn vẹn từ bên trong, thì bạn không còn là người cần được chinh phục, mà trở thành người khiến đàn ông muốn nỗ lực để xứng đáng bên bạn. Bạn có thể chọn trở thành một người phụ nữ thú vị, được yêu ngắn hạn. Hoặc bạn cũng có thể sống như một người phụ nữ có giá trị, được gìn giữ dài lâu. Lựa chọn nằm trong tay bạn mỗi ngày. Và trước khi rời đi, tôi muốn để lại một câu hỏi nhỏ để bạn chiêm nghiệm. Bạn muốn mình được yêu vì cảm xúc nhất thời, hay được kính trọng vì phẩm hạnh cả đời? Người phụ nữ tu thân, dưỡng đức, không cần tranh giành cũng tự có người thương mến. Không cần tô vẽ cũng tự có ánh sáng từ nội tâm mà khiến người khác rung động. Bạn từng nghe người ta khuyên, muốn được yêu, trước hết phải yêu chính mình. Nhưng làm sao để biết yêu bản thân đúng cách, để vừa không trở nên ích kỷ, vừa không rơi vào cảm giác hy sinh đến cạn kiệt? Nhiều người phụ nữ trong hôn nhân hay tình yêu thường tự đánh mất mình lúc nào không hay. Họ nhường nhịn, chiều theo cảm xúc của người kia, nén lại tổn thương, sống với tâm lý, chỉ cần giữ được người ấy là đủ. Nhưng cuối cùng, người ấy lại ra đi, để lại họ hoang mang với câu hỏi: mình đã cho đi nhiều như thế, sao vẫn không được yêu thương? Thật ra, tình yêu chân thành không đến từ sự chịu đựng hay hy sinh mù quáng, mà nó bắt đầu từ một người phụ nữ biết yêu thương chính mình một cách đúng đắn, với sự hiểu biết, từ bi và khí chất tĩnh lặng. Người đàn ông, khi ở bên một người như vậy, sẽ không chỉ thấy tình yêu, mà còn thấy cả sự ngưỡng mộ và muốn gắn bó lâu dài. Tiếp nối những gì chúng ta đã chia sẻ về nữ tính và giá trị nội tại, trong phần này, tôi muốn mời bạn bước sâu hơn vào hành trình. Học cách yêu mình đúng cách để giữ gìn hạnh phúc lâu dài, chứ không chỉ là níu giữ một mối quan hệ mong manh. Và nếu bạn đã từng yêu đến quên mình, từng đau vì đặt người khác lên quá cao, thì đây là lúc để bạn quay lại nhìn chính mình, không phải để khép lại tình yêu, mà là để xây dựng lại một nền tảng vững chắc hơn cho cả bạn và cho người bạn đồng hành. 1. Yêu bản thân không phải là ích kỷ, mà là trách nhiệm với người mình yêu. Có một hiểu lầm mà rất nhiều phụ nữ mắc phải. Cứ chăm sóc bản thân, đặt giới hạn, biết từ chối là ích kỷ. Nhưng sự thật thì ngược lại, đó chính là trách nhiệm cao nhất với chính bạn và với người bạn yêu. Tôi từng gặp một người phụ nữ, cô ấy yêu chồng đến mức hy sinh mọi thứ, từ sự nghiệp, bạn bè, thậm chí cả sức khỏe và ước mơ cá nhân. Cô ấy nghĩ rằng chỉ cần toàn tâm toàn ý vì gia đình, chồng sẽ mãi thương cô.
Nhưng rồi một ngày, người chồng bắt đầu thờ ơ, xa cách. Và khi cô nhìn lại mình trong gương là một người vợ bạc màu, không còn sức sống. Lúc ấy cô mới hiểu, khi bạn không còn yêu mình, người khác cũng sẽ không thể mãi yêu bạn. Yêu bản thân đúng cách không phải là sống tách biệt hay khước từ người khác, mà là biết nuôi dưỡng thân tâm mình để trở thành một người bạn đời vững vàng, đủ đầy, truyền cảm hứng và năng lượng tích cực cho người bên cạnh. Một người phụ nữ biết chăm sóc sức khỏe, làm đẹp vừa phải, giữ thói quen đọc sách, thiền định, học hỏi mỗi ngày sẽ luôn mang lại cảm giác đáng trân trọng. Đàn ông không chỉ cần một người yêu họ mà cần một người làm bạn với chính mình thật tốt, để khi bên nhau họ không thấy mệt mỏi, không bị hút cạn mà được nâng lên. Và bạn ạ, nếu bạn thấy mình đang quên ăn, mất ngủ, kiệt sức vì tình yêu, thì đó không phải là yêu đúng cách. Hãy dừng lại, hít một hơi sâu và hỏi bản thân, mình đang làm điều này vì thương anh ấy hay vì không đủ thương chính mình? Chỉ khi bạn quay về chăm sóc bản thân bằng tất cả sự trân trọng, người đàn ông ở bên bạn mới có cơ hội nhìn thấy và học cách yêu bạn bằng một tấm lòng tử tế. 2. Phụ nữ yêu mình đúng cách sẽ biết tha thứ đúng lúc và dừng lại đúng nơi. Người phụ nữ có nội lực và lòng tự trọng luôn mang trong mình một trái tim mềm mại, nhưng không bao giờ nhu nhược. Họ biết khi nào nên tha thứ để chữa lành và khi nào nên dừng lại để giữ gìn nhân phẩm. Trong hôn nhân hay tình yêu, mâu thuẫn là điều khó tránh khỏi. Nhưng nhiều phụ nữ lại đi hai cực đoan. Một là tha thứ vô nguyên tắc, để rồi tự mình bị tổn thương lặp lại. Hai là phản ứng bùng nổ, đòi chấm dứt trong phút nóng giận, rồi hối hận muộn màng. Cả hai đều là biểu hiện của việc không biết yêu bản thân đúng cách. Yêu mình đúng là khi bạn đủ bao dung để hiểu rằng ai cũng có lúc sai, nhưng cũng đủ bản lĩnh để nói, tôi tha thứ, nhưng điều đó không có nghĩa là tôi cho phép anh tiếp tục làm tổn thương tôi. Đó là tha thứ có giới hạn, vì bạn biết mình xứng đáng với sự tử tế, chứ không phải sự thỏa hiệp. Bạn cũng sẽ biết khi nào nên im lặng để giữ hòa khí, và khi nào nên lên tiếng để bảo vệ giá trị của mình. Một người vợ có tu dưỡng sẽ không cố chấp đẩy mọi chuyện đi xa chỉ vì một lần va chạm, cũng không níu kéo một mối quan hệ khi đối phương đã nhiều lần trà đạp lòng tin. Tôi tin rằng sự bình an trong tình yêu không đến từ việc kiểm soát người khác, mà từ cách bạn giữ lòng mình vững vàng trước sóng gió. Khi bạn yêu mình đủ, bạn sẽ không cần trừng phạt ai cả, vì sự vững chãi trong bạn chính là lời nhắc nhở mạnh mẽ nhất cho người bạn đời. Yêu là cho đi, nhưng phải là cho đi trong tỉnh thức. Tha thứ là vì lòng từ bi, nhưng không để bị lợi dụng. Và rời đi, nếu cần, cũng không phải để trả đũa, mà là để bảo vệ phần trong sạch nhất trong tâm hồn mình. 3. Yêu bản thân là biết giữ gìn hình ảnh, cả khi không ai đang nhìn. Người phụ nữ có phẩm hạnh thật sự không phải là người cư xử tốt trước đám đông, mà là người vẫn giữ đạo đức, cẩn trọng và tiết chế ngay cả khi không ai chứng kiến. Bạn có thể dễ dàng giữ vẻ dịu dàng trước mặt người yêu, nhưng bạn có giữ được lời nói nhẹ nhàng với con khi không ai quay video? Bạn có tử tế với người giúp việc trong bếp hay chỉ lịch sự với người ngoài? Bạn có thầm cảm ơn khi chồng đi làm về muộn hay lập tức nổi nóng và suy diễn? Yêu bản thân đúng cách là biết giữ gìn khí chất của mình, vì chính mình, không vì ai khen chê. Một người phụ nữ như thế sẽ tự động khiến người đàn ông bên cạnh cảm thấy tin tưởng và yên tâm, bởi cô ấy sống có nguyên tắc, có nội lực và không bị chi phối bởi hoàn cảnh bên ngoài. Giữ hình ảnh ở đây không phải là giả tạo, mà là sự trân trọng chính nhân cách mình. Phụ nữ càng có đạo lý, càng không dễ để hoàn cảnh xô lệch tâm mình. Họ không ăn nói buông thả, không cư xử thất thường, không sống cảm tính. Và vì vậy, họ là chốn an yên để người đàn ông có thể tựa vào. Trong đời sống gia đình, sự đoan chính của người vợ chính là nền tảng cho sự vững bền. Một người vợ sống chuẩn mực, thủy chung và điềm tĩnh sẽ khiến người chồng dần điều chỉnh bản thân theo. Không cần kiểm soát, không cần hoài nghi, chỉ cần chính bạn sống đúng là đủ để người bên cạnh cũng soi vào đó mà tu sửa. Khi bạn sống đoan chính không vì sợ ai nhìn thấy, mà vì muốn giữ tâm mình sạch, bạn không chỉ đang yêu mình, mà còn đang gìn giữ hạnh phúc cho chính gia đình mình. Và người đàn ông thật sự yêu bạn sẽ biết, người vợ như thế, một khi đã có được, là phúc phần, không phải ai cũng xứng đáng. 4. Phụ nữ yêu bản thân sẽ không để cảm xúc nhất thời phá hủy điều mình trân quý.
Cảm xúc là điều rất thật, nhưng không phải lúc nào cũng đúng. Và phụ nữ, nếu không biết cách điều hòa cảm xúc, sẽ dễ để những phút giây nóng giận làm tan vỡ những điều quý giá nhất. Bạn có từng vì một tin nhắn trả lời chậm mà nghĩ rằng người ấy không còn yêu mình? Có từng vì một lời nói vô tình mà để sự im lặng kéo dài thành rạn nứt? Hay từng vì tổn thương nhỏ mà buông ra những câu nói khiến người kia tổn thương gấp nhiều lần? Tôi tin rằng một người phụ nữ biết yêu mình đúng cách sẽ không hành xử theo cảm xúc tức thời, mà biết lùi lại để nhìn rộng hơn. Cô ấy hiểu rằng một cuộc hôn nhân hạnh phúc không đến từ những phút lãng mạn nhất, mà được bảo vệ bởi những lần kìm lòng đúng lúc. Yêu bản thân là biết rằng mình xứng đáng có một mái ấm yên ổn, không phải một chiến trường lời nói. Là hiểu rằng giữ lại một chút bình tĩnh lúc nóng giận là giữ lại một chút hạnh phúc dài lâu. Người vợ có nội lực không phải là người không giận, mà là người biết giận thế nào để không phá vỡ niềm tin. Tôi từng biết một người chị, mỗi lần giận chồng, chị không cãi nhau, không hờn trách, mà sẽ đi ra ban công, pha một ly trà nóng, hít thở thật sâu và chỉ nói khi lòng đã dịu lại. Chị bảo, tôi không muốn những câu nói trong lúc tức giận trở thành vết sẹo trong tim người tôi yêu. Và chồng chị, dù không hoàn hảo, lại càng ngày càng điềm tĩnh hơn, yêu chị sâu hơn, vì anh ấy cảm thấy được bao dung và tôn trọng. Nếu bạn biết yêu mình, bạn sẽ biết cách giữ gìn cảm xúc như người ta giữ một ngọn lửa, không để tắt, cũng không để cháy lan. Tình yêu không cần những phút bốc lửa, mà cần những ngày ấm ấm dài lâu. Điều ấy chỉ có được khi bạn đủ tỉnh táo để không làm tổn thương người mình yêu, chỉ vì vài phút giận dữ. 5. Phụ nữ biết yêu bản thân là người có thể lan tỏa sự bình an cho cả gia đình. Một người phụ nữ hạnh phúc không chỉ làm đẹp cho bản thân, mà còn làm ấm lòng cả những người sống cùng cô ấy. Khi người mẹ sống bình an, con cái cũng sẽ lớn lên với tinh thần an định. Khi người vợ sống hiền hòa, người chồng cũng sẽ dần thay đổi để sống tử tế hơn. Tâm thế của người phụ nữ giống như trục xoay của cả gia đình. Nếu tâm cô ấy an, cả mái ấm cũng sẽ tự khắc lắng dịu. Tôi từng gặp một người phụ nữ lớn tuổi, đã trải qua hơn 30 năm hôn nhân. Khi được hỏi bí quyết để giữ lửa gia đình, bà chỉ mỉm cười và nói, tôi không cố sửa chồng, tôi chỉ giữ lòng mình đừng nổi bão. Nghe thì nhẹ nhàng, nhưng đó là kết quả của một quá trình tu dưỡng rất sâu. Người phụ nữ yêu bản thân không để mình trở nên cáu gắt vì bữa ăn trễ, vì chiếc áo chưa là, hay vì một câu nói vô tình. Họ chọn tha thứ, chọn nhìn vào điều tích cực, chọn hóa giải thay vì khơi dậy bất hòa. Họ không làm vậy để chịu đựng, mà làm vì họ hiểu rằng gìn giữ một mái ấm là điều đáng để kiên nhẫn. Bạn có thể làm đẹp mỗi ngày, học đủ các kỹ năng mềm, nhưng nếu trong lòng bạn chất chứa oán trách, khó chịu và bất an, thì chính bạn là người khiến tổ ấm dần nguội lạnh. Ngược lại, khi bạn biết chăm sóc tâm mình, nuôi dưỡng lòng biết ơn, chọn sống đơn giản và ấm áp, bạn đang tạo ra một không gian mà chồng con luôn muốn trở về. Phụ nữ đẹp khiến người ta say mê, nhưng phụ nữ biết yêu mình đúng cách sẽ khiến người ta muốn gắn bó cả đời. Và người đàn ông may mắn cưới được một người vợ như thế, không chỉ có một mái ấm, mà còn có một nơi để tu tâm, một nơi để học làm người đàn ông tốt hơn mỗi ngày. Bạn thân mến, sau tất cả những điều đã chia sẻ, có lẽ bạn đã nhận ra, phụ nữ không cần phải chạy theo ai, không cần phải biến mình thành phiên bản hoàn hảo nào cả. Bạn chỉ cần trở về sống đúng với bản chất nữ tính, hiền hậu, có lòng tự trọng và đạo lý vững vàng, thì người xứng đáng sẽ tự bước đến, ở lại và yêu thương bạn bằng cả tấm lòng. Biết yêu bản thân không phải là sống ích kỷ, mà là tự mình vun trồng gốc rễ của hạnh phúc dài lâu. Khi bạn sống tử tế với chính mình, bạn cũng sẽ trở thành người lan tỏa sự dễ chịu cho cả gia đình, và chính bạn sẽ là ánh sáng khiến người đàn ông muốn sửa mình, muốn nỗ lực và muốn bảo vệ. Cuối cùng, hãy luôn nhớ rằng, tình yêu đích thực không nằm ở những lời hứa, không nằm ở những món quà hay cử chỉ ngọt ngào thoáng chốc, mà nằm ở sự bền bỉ bạn dành cho chính tâm hồn mình. Và người đàn ông đi cùng bạn đến cuối con đường sẽ là người không chỉ yêu bạn, mà còn kính trọng sự tu dưỡng, phẩm hạnh và niềm tin mà bạn gìn giữ từng ngày. Phụ nữ không cần học cách thu hút cả thế giới, chỉ cần đủ trí tuệ để trở thành bến đỗ an nhiên cho một người đàn ông biết sống có trách nhiệm và đạo nghĩa. Trích lời cổ nhân, vậy hôm nay bạn sẽ bắt đầu yêu mình như thế nào? Một câu hỏi đơn giản, nhưng có thể là khởi đầu cho một tình yêu bền vững mà bạn xứng đáng có được.
Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh. Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.